của Bon Bon. Bon Bon thương yêu của mẹ ơi, một tuần nữa của mẹ con mình lại trôi qua với nhiều cảm xúc. Công việc của mẹ ngày càng thuận lợi, Bon Bon ngày càng khôn lớn và ngoan ngoãn, khiến cho ba mẹ đều rất yên tâm về con. Dần dần mẹ sẽ dạy con biết tự lo một số việc cho bản thân con, như tự dọn dẹp bàn học, tự gấp chăn, dọn giường ngủ. Con biết không, một cuộc sống ngăn nắp, sạch sẽ, một tinh thần lạc quan, tươi vui sẽ giúp chúng ta luôn thành công. Đừng lúc nào cũng cáu kỉnh, nổi giận như chú chim này con nhé. Nguyên liệu: cơm trắng, xì dầu, tôm rang, trứng, bông cải xanh, rau củ theo sở thích, cà chua, rong biển. Câu chuyện về chú chim nổi giận của mẹ hôm nay sẽ không nói về tính cách cáu kỉnh, la hét của chú đâu, bởi tính cách đó chẳng hay chút nào, phải không con? Trong trò chơi bầy chim nổi giận, muốn chinh phục được mục tiêu, mình phải hết sức bình tĩnh, tính toán kỹ và nhắm chính xác mục tiêu. Chỉ cần một lần bắn trượt là người chơi sẽ phải chơi lại từ đầu, vì số chim có trong mỗi trò chỉ vừa đủ để bắn sập các mục tiêu mà thôi. Bon Bon thấy đó, nổi giận không bao giờ là cách tốt để xử lý các tình huống, phải không bé yêu của mẹ? Để tạo hình các chú chim nổi giận, mẹ sẽ dùng màng bọc thực phẩm, bọc cơm trắng và cơm trộn xì dầu để tạo màu cho bộ lông của chú chim. Dùng trứng trắng mỏng để tạo hình đôi mắt và cái mỏ của chú chim. Dùng rong biển tạo hình cho cặp mắt giận dữ, cái mào và đuôi của chú. Mào chim cũng có thể thay bằng cà rốt nữa nhé. Chúng ta có thể dùng những nhánh bông cải xanh ở hai bên. Và tôm để trang trí thêm bên dưới hai chú chim. Ngoài ra, mẹ còn dành cho hai chú chim một hồ nước xanh mát để các chú có thể tắm táp, chơi đùa nữa nha. Thật dễ thương Bon Bon nhỉ? Ăn ngoan, chơi vui với các bạn và đừng bao giờ cáu kỉnh con nhé.